Chào các bạn. Hôm nay thì tôi sẽ nói đến bài thứ ba trong loạt bài nói về cung cấp oxygen cho bệnh nhân bị bệnh COVID. Thì cái phần này sẽ nói đến cái máy thở mà tiếng Anh ta gọi là cái mechanical ventilator. Thì ta dùng máy thở khi nào mà có chống chỉ định dùng máy BiPAP. Mà máy BiPAP là cái loại máy nó gọi là non-invasive positive pressure ventilation. Thì có một số các cái chống chỉ định như thế này. Thứ nhất là trụy tim mạch hay là ngừng thở thì không dùng cái BiPAP. Vì bệnh nhân đã quá nghiêm trọng rồi. Thứ hai là xuất huyết nặng ở đường tiêu hóa trên thì mình thấy là rõ ràng là không dùng được rồi. Thứ ba là phẫu thuật dùng mạch, chấn thương biến dạng dùng mạch, ta không gắn mask được thì đương nhiên là không dùng được rồi. Thứ tư là tắc đường hô hấp trên thì cũng không dùng được. Thì common sense thì mình thấy rồi, tắc đường hô hấp trên ví dụ như do dị vật hay là do chất tiết. Thứ năm là bệnh nhân không có khả năng hợp tác hay bảo vệ đường hô hấp, bệnh nhân bị mất tri giác, thì cho nên bệnh nhân có thể bị hít phải cái đàm nhớt vào trong phổi, gọi là aspiration. Thì trong trường hợp này thì người ta đề nghị là khi mà mình chẩn đoán cái tri giác đó, mình làm cái Glasgow Coma Scale, mà nếu dưới 10 thì ta không dùng cái BiPAP. Thứ sáu là nghẽn đường hô hấp trên do xuất tiết. Thứ bảy là nhiều nguy cơ hít chất tiết vào phổi thì nó cũng lọt vô cái số 4 số 5. Thì thường thường khi dùng cái máy BiPAP này thì cần phải có cái y tá chăm sóc sát sao. Thì ở bên Mỹ đó thì nó cũng nói là nó cần phải có cái nursing to patient ratio at least là 1/3, tức là một y tá thì chăm sóc 3 bệnh nhân thôi, để mà theo dõi sát sao, phát hiện kịp thời khi mà phương pháp này thất bại. Nếu mà nhiều bệnh nhân quá, ví dụ như trường hợp mà bệnh Covid mà nhiều bệnh nhân quá mà không đủ y tá coi thì cũng không nên dùng phương pháp này. Thì ở chỗ tôi làm đó, nó thuộc về Cali. Thì Cali nó có cái ratio nó đặc biệt hơn những cái tiểu bang khác, là một y tá thì chăm sóc chỉ có 2 bệnh nhân mà bệnh nặng thôi, gọi là ICU. Bệnh nhân ICU đó thì một y tá chỉ được chăm sóc 2 bệnh nhân thôi. Đó, thì ta thấy là như vậy thì có những tình huống ta phải chuyển từ cái BiPAP mà sang thở máy. BiPAP thì nó dùng cái mask và nó nối với lại một cái ống vậy thôi. Còn cái thở máy thì bệnh nhân được đặt nội khí quản và dán vô chặt chặt như thế này, và nối với cái máy thở. Máy thở gồm hai cái ống, một cái ống hít vào và cái ống thở ra. Máy thở thì đương nhiên nó tốn kém hơn cái máy BiPAP rồi. Máy thở mà nếu mua mới thì nó khoảng 300.000 đô. Và ở Mỹ thì có khi nó còn có bán những cái máy cũ, ví dụ như là máy nó đã cũ rồi nhưng mà đường còn tốt thì nó là khoảng 10.000 đô. Bây giờ ta nói đến cái máy thở. Thì trước khi nói máy thở thì mình phải coi cái máy thở nó cấu tạo như thế nào. Về mặt cái nguyên lý nó chế tạo thì nó chế tạo như thế nào, thì từ đó mình sẽ dễ dàng mình hiểu được cái máy hơn, và sau này mình sẽ sử dụng cái máy tốt hơn. Thì cái máy thở mà muốn hoạt động thì nó phải cần có cái nguồn điện cung cấp, thì đương nhiên rồi. Thứ hai là cần có nguồn oxy 100%, rồi nó còn được cung cấp bởi cái nguồn khí nữa, khí trời đó. Thì khí trời có thể là khí nén ép, hoặc là cái sau này thì các máy đời sau này thì ta phải sử dụng các cái khí là thì chỉ là khí ngoài trời thôi, gọi là ambient air. Chỉ cần gọi là một bụi bằng là bụi thôi thì nó dễ dàng hơn. Thì sau khi mà ta có các nguồn khí trời và oxy thì hai cái khí này nó sẽ đưa vào cái bộ phận phối trộn, và nó sẽ làm sao để ra một cái FiO2 nó phù hợp, có giá trị từ 21 cho đến 100%. Rồi sau đó thì nó sẽ đi qua cái bộ phận nó tạo ra cái áp suất. Thì nó nhờ một cái quạt hay là cái máy thổi giống nôm na giống như cái đồ sấy tóc vậy đó. Thì nó sẽ thay đổi cái tốc độ
của cái động cơ, rồi nó có những cái sensor và những cái valve để nó điều chỉnh sao cho cái dòng khí nó có cái lưu lượng nhất định nào đó, hoặc là có áp suất nhất định nào đó tùy theo ta cài đặt lúc ban đầu. Thì từ cái flow pressure generator thì nó sẽ đưa qua cái hệ thống máy thở, thì nó tiếp giáp với bệnh nhân. Thì nó tiếp giáp với bệnh nhân thì cái phần nó gồm có phần hít vào thì nó đi qua cái bộ phận làm ẩm trước khi nó đi vô bệnh nhân, thì nó đi bằng cái ống bên đây. Rồi bệnh nhân nếu mà thở ra thì nó sẽ đi qua cái ống bên kia thôi. Nó hai cái đường hít vào và thở ra đi hai cái ống khác nhau. Có hệ thống van nó sẽ điều chỉnh cái dòng khí, và cái đường thở ra này nó đi qua một cái nó gọi là cái expiratory valve, cái valve thở ra. Cái valve thở ra này rất hay, là cái valve thở ra này đó thì nó giúp điều chỉnh cái áp suất dương cuối kỳ thở ra, để điều chỉnh cái pip đó. Thì ta thấy là bệnh nhân, khi bệnh nhân hít vào thì máy nó sẽ thổi vô, nói nôm na nó thổi vô qua cái ống này, thổi vô phổi bệnh nhân một cái áp suất dương, tùy theo ta cân chỉnh như thế nào. Thì bệnh nhân thở ra là cái phổi nó co lại, cái lồng ngực co lại, phổi co lại, đó là cái thị thụ động, đúng không? Thị thụ động thì nó ép lại cho nên làm cho khí trong này nó thoát ra, chứ không phải là cái máy nó hút ra đâu, đúng không? Thì máy nó chỉ bơm vô thôi. Thì bệnh nhân thở ra thì là động tác đó là động tác thụ động của bệnh nhân. Sau khi mà máy nó bơm vô, nó giống như nó phình cái phổi bệnh nhân lên, giống như bong bóng mình thổi lên, thì mình buông ra thì cái bong bóng nó sẽ tự động nó xẹp lại, nó sẽ thổi ra đi theo cái đường này, nhờ cái hệ thống van nó điều khiển mà đường thở nó đi ra, chứ nó không đi vô cái đường này. Nếu nó đi vô cái đường này đó thì bệnh nhân hít vô thở ra vô cái khí này sao, nó toàn là CO2 không, sao không được, phải cho đi qua này. Qua đây thì cũng giống như cái bong bóng nó xả ra, thì ta cho xả ra đến cái mức độ nào đó thôi, không cho xẹp hoàn toàn. Xẹp hoàn toàn tới áp suất bằng áp suất khí quyển thì không được, chừa nó chút xíu, lớn hơn áp suất khí quyển chút, nó gọi là cái áp suất dương cuối kỳ thở ra, gọi là PIP. Thì cái valve này nó sẽ quyết định cái đó. Thì nhờ cái valve này nó cũng có cái giá trị là nó giúp cho xì cái hơi ra. Khi nếu bệnh nhân tình cờ bệnh nhân ho tức là đang thở, bệnh nhân ho một cái, tức là ho là giống như thở ra rồi, gì mà áp suất cao quá thì nó sẽ xả ra, thì nó bớt cái áp lực ở trong phổi đó, thì nó bảo vệ cái phổi. Chứ nếu mà mình cái ống này nó thổi vô, bệnh nhân ho cái nó bít, nó không có cái đường mà thở ra, thì như vậy thì nó sẽ tăng áp suất lên, nó nguy hiểm. Bây giờ ta trở lại cái máy BiPAP ở cái thì thở ra. Hồi nãy mình thấy cái máy thở đó thì nó thở ra thì nó đi đường ống riêng, còn cái máy BiPAP thì nó thở ra thì nó đi chung đường ống chung, nhưng mà nó xì ra chỗ này, như hôm trước các bạn theo dõi cái bài BiPAP của tôi nói, cái bài số 2 đó, thì thấy nó xì ra chỗ này. Thì xì ra chỗ này là như thế nào? Cái cơ chế hoạt động như thế nào? Thì đây là cái mô hình cho thấy cái cách hoạt động của cái máy BiPAP, để nó làm sao nó bảo đảm cho cái người bệnh đó hít cái khí vào đây, nhưng mà thở ra không phải thở ngược trở lại. Nếu mà thở ngược trở lại trong cái ống này, một cái ống thôi, hít vô thở ra, hít vô thở ra, như vậy thì đâu có được. Cái khí hít vô phải là khí mới, chứ là hít trở lại cái khí mà bệnh nhân đã thở ra thì đâu có được. Cho nên nó phải chế tạo cái bộ phận đặc biệt ở đây, và cái cơ chế hoạt động thì tôi có thể dùng cái mô hình này. Nó không hẳn là như thế này, nhưng mà cái phần này nó giúp các bạn hiểu được là nó hoạt động như thế nào. Thì ta thấy là ở kỳ hít vào thì máy nó sẽ thổi vô đây một cái áp suất, người ta gọi là IPAP, 100 cm nước, 10 cm, xin lỗi, 10 cm nước thổi vô. Thì ở đây ta có cái valve như thế này, cái valve nó đóng lại, thì nó thổi vô bệnh nhân thì vô phổi, phồng cái phổi bệnh nhân lên, giống như ta thổi cái bong bóng, đúng không? Đến cái kỳ mà thở ra thì bệnh nhân nó sẽ ép cái lồng ngực nó thung lại, thì nó sẽ làm áp suất tăng lên. Áp suất tăng lên thì máy nó biết, nó mới giảm cái áp suất từ cái IPAP nó thành ra cái IPAP là 5 cm nước. Thì nếu như vậy thì ở đây 10, hồi nãy 10 rồi, nó tăng lên thành chút xíu, lên thành 11 chẳng hạn, do cái động tác ép cái phổi vô, lúc ta thì bắt đầu thở ra thì
cái áp suất này nó cao hơn áp suất này, nó đẩy theo đẩy đẩy theo chiều này, và đồng thời nó đẩy cái van này bung ra, đẩy là ở đây, đẩy là ở đây thì áp suất tiếp tục giảm tới 19,8,756, vẫn còn cao hơn thì không khí có tiếp tục xả ra đây, xả ra đây thì đến lúc nó giảm nữa, nó xả ra đến bằng cái này rồi á, thì á, nó xả giảm nữa thì đến đây nó gặp cái EPAP, ví dụ nó sẽ giảm 0,4 mà nó là 4,99 đi, nó nôm na là vậy đi, thì á, bên này thấp bên đây cao thì cái này nó đẩy qua thì nó sẽ đóng cái van lại, và cái 5 cm nước này của cái EPAP này nó sẽ thổi vào và bệnh nhân sẽ hít vào. Đó là ở cái và bệnh nhân hít vào và bắt đầu bệnh nhân hít vào thì máy nó biết, nó sẽ chuyển qua thành cái EPAP để mà đẩy vô thêm. Đó là cái sự di chuyển luồng khí qua cái máy thở bypass, để cho ta thấy là nó chỉ xì ra chỗ này khi thở ra, chứ nó không chạy vô trong cái này. Và như vậy là cái hoạt động của cái máy bypass nó khác với lại cái máy thở mà ta nói ở trên, là nó có cái hệ thống riêng, nó có một cái ống thôi. Bây giờ thì ngoài những cái bộ phận mà ta vừa nói là bộ phận cốt lõi đó, thì nó còn có những bộ phận như mà điều khiển máy bên ngoài, thể hiện cái màn hình, thể hiện rồi có bộ phận báo động với cái máy thở. Rồi rất quan trọng cái bộ phận báo động, là vì có những thông số mà nó sai lạc mà mình không biết, mình không biết thì máy nó sẽ báo cho mình luôn. Chứ nếu mà mình cứ theo dõi hết mấy thông số này để mình coi có sao có bị cần điều chỉnh gì lại hay không, thì như vậy thì nó mất hàng giờ lắm. Cho nên máy nó sẽ có cái hệ thống nó báo động, và nó sẽ theo dõi các cái thông số, ví dụ nồng độ oxy của khí hít vào, áp suất thể tích khí, áp suất và thể tích khí mà bệnh nhân thở vào, rồi nhiệt độ khí hít vào, vân vân. Các thông số này máy theo dõi, nếu có những cái biến đổi gì thì nó sẽ thông báo, và mình sẽ cài đặt bao nhiêu nồng độ oxy bao nhiêu thì hãy báo động, thì mình cài đặt trước, rồi khi tới cái đó nếu vượt quá cái đó thì máy sẽ báo động cho mình. Thì các cái mode dùng trong máy thở thì có nhiều mode lắm, nhưng mà ở đây ta đề cập đến hai cái mode thôi, và đặc biệt cái mode thứ nhất là mode thông thường nhất là cái mode assist control. Cái mode thứ hai là cái mode gọi là tôi tạm dịch là thông khí đồng thời tự phát và cưỡng bức, tức là giữa tự phát máy nó cái bệnh nhân có thể tự thở, và nếu tự thở được thì máy nó cưỡng bức, thì như vậy thì đồng thời có thể có hai cái chế độ đó cho cái người bệnh, gọi là cái SINV hay là Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation. Đó. Nhưng quan trọng là cái Assist Control. Control nó gọi là AC, gọi là ta tạm dịch là trợ giúp hay lấy quyền điều khiển. Assist là trợ giúp và control là lấy quyền điều khiển, tức là máy lấy quyền điều khiển. Đó, còn cái assist là máy sẽ chỉ trợ giúp thôi chứ không lấy hết quyền điều khiển. Thì trong mode này nếu máy thấy bệnh nhân có thể tự thở được thì máy sẽ trợ giúp thêm bằng cách bổ sung thêm luồng khí cho bệnh nhân hít vào. Nếu máy không thấy bệnh nhân tự thở thì máy sẽ lấy quyền điều khiển và tự phát động luồng khí hít vào. Điều này ta cũng thấy được ở trong cái bài về bypass, và nhờ vậy mà bệnh nhân có thể giảm cái công hô hấp và khỏe hơn. Tại vì bệnh nhân thở, ví dụ hít vào mà thấy bệnh nhân hít vào thì yếu lắm, tại vì các cơ rồi nó yếu, rồi nằm lâu rồi lại bị bệnh nữa, thành ra các cơ nó hoạt động rất yếu, thì nhiều khi hít vào không đủ sức. Đó, hít vào là động tác gắng sức mà, và cho nên phải co kéo rồi dữ lắm thì mới đủ sức cung cấp oxy. Thì bây giờ mới kéo sơ thì máy nó phát hiện và nó ôm thêm vô, như vậy là có sự trợ giúp. Thì có hai loại cái AC mode. AC mode cái thứ nhất là nó là gọi là volume targeted, và thứ hai là cái pressure targeted. Cái AC volume targeted tức là ta chỉnh cái máy, ta cài đặt cái máy làm sao mà cho máy đẩy ra một cái lượng mà cái khí lưu thông phù hợp mà ta tính toán trước. Cái tính toán này ta dựa vào cái cân nặng lý tưởng của bệnh nhân. Ví dụ cân nặng lý tưởng của bệnh nhân là 65 kg thì ta dùng cái tidal volume, nó là người ta quy định là cái chỉ số cài đặt ban đầu là 6 đến 8 ml trong 1 kg. Đó, thì đây là cái cân nặng lý tưởng. Thì cân nặng lý tưởng là cái gì? Ideal body weight. Cái này các bạn có thể tra cứu tìm hiểu
coi là cái ideal body weight làm sao mình tính. Nhiều khi mình có cái bảng nó sẽ mình tính được dựa vào cái phái tính và dựa vào chiều cao thì ta sẽ tính ra được cái cân nặng lý tưởng. Thì ở đây ví dụ như mình dùng cái tidal volume là 6 ml trong 1 kg, thì ứng với 1 kg thì 65 kg thì mình nhân lên nó thành là 390 ml, thì nó cũng gần như 400 ml. Như vậy cho cài đặt ban đầu cái tidal volume nó là 400 ml. Cái nhịp thở thì nhịp thở ta thấy là ta cài đặt có thể là từ 10 đến 20 nhịp trong 1 phút là cái nhịp thở trung bình, đúng không? Nhịp thở bình thường, đúng không? Thì ở đây ta cài đặt nó khoảng trên giữa thôi, 15 nhịp thở trong 1 phút. Và cái áp suất dương cuối kỳ thở ra PEEP đó thì ta cũng cài đặt được, cài đặt để mà viết cái bong bóng. Hồi nãy mình nói bong bóng nó xả ra tới bao nhiêu thì nó bít cái vào lại đó, thì cái mình cài đặt cái này thì cái vào đó nó sẽ hoạt động như vậy. Đến cái áp suất ví dụ 5 cm nước thì là nó sẽ đóng cái vào lại. Thì nếu mà ta cài đặt mà zero thì tức là không có PEEP. Đôi khi mình không cần PEEP, nhưng mà đôi khi ta cũng cần PEEP. Nó tùy theo ta thấy bệnh nhân có bị xẹp phế nang hay không. Nếu cần phải giãn nở phế nang thì ta tăng cái PEEP lên. Và cái FiO2 thì người ta thường chỉnh là 100%. Và cái flow, đặc biệt cái flow ở đây thì nó chỉnh là từ 40 đến 60 lít trên 1 phút. Đó, tức là ta muốn tạo ra một cái tidal volume là 400 ml một phút, nhưng mà nó đạt cái mức độ đó nhanh hay không. Ví dụ như là ta thổi bong bóng thì ta thổi cho nhanh, cho phình lên cho lẹ, và phình cho chậm, thì đó là cái flow, là ta chỉnh cái flow, là ở đây ta chỉnh là 60 lít trong 1 phút. Thì cái chỉnh cái flow thì nó có cái vấn đề như thế này, là cái flow ví dụ như ta có cái ta chỉnh thổi cho lẹ thì ta có cái đường như bên đây màu xanh đây thì thời gian đây là thời gian, còn đây là cái dòng chảy. thì đầu tiên dòng khí đó nó ngưng, không có dòng khí gì hết. Lúc bệnh nhân cuối cái kỳ thở ra đó thì bệnh nhân tạm ngưng thở một chút, thì lúc bấy giờ thì cái không khí nó không có chảy, cho nên cái lưu lượng nó bằng zero. Thì khi mà đến cái kỳ mà hít vào thì vụt cái nó lên cái mức độ mà ta chỉnh là ví dụ mức độ cao như thế này, lưu lượng bao nhiêu lít một phút, đó 60 lít một phút chẳng hạn, ta chỉnh thì nó giọt lên như thế này, thì nếu mà cái lưu lượng mình chỉnh cao thì nó tiếp tục nó bơm 60 lít một phút trong một thời gian nào đó. Thì lúc đó thì cái thể tích phổi nó tăng dần lên, nó tạo thành cái tidal volume thì nó tăng lên, thì nó tăng lên đạt cái mức độ mình cần thiết, tidal volume mình cần thiết nhanh. Còn nếu mà mình chỉnh cái flow này nó thấp thì nó sẽ chậm lên đạt được, thì nó thành cái đường cái màu cam như thế này đó. Nhưng nếu mà mình chỉnh cái flow này mình cũng phải có cái mình chỉnh hồi nãy 60 lít trong phút, phải không? Nếu mình chỉnh cái này nó chậm quá thì sao? Thổi chậm quá thì cái tidal volume nó lên. Ví dụ bình thường mình thổi đến đây, mình chỉnh cái nhịp thở là nó từ đây có nhịp nữa, đây có nhịp nữa, đó là cái nhịp mình chỉnh chân thở. Cái máy nó sẽ tự động tới đây là nó hít vào, tới đây nó bơm khí lại vô bệnh nhân, cho bệnh nhân hít vào, vân vân. Và nếu mà nó chỉnh cái tidal volume nó chậm quá thì đến cái kỳ thở ra đây thì nó chưa kịp thở ra hết thì nó đã phải tới cái nhịp kế tiếp rồi, thì nó sẽ có vấn đề. Chúng mình sẽ nói là vấn đề gì. Thì ở đây ta có cái đường biểu diễn cho thấy là ba cái đường biểu diễn. Là đường biểu diễn thứ nhất là cái thể tích của phổi mà cái máy thở nó thổi vô. Cái thứ hai là cái áp suất tương ứng của cái khí đó, và thứ ba là cái flow mà mình chỉnh hồi nãy. Flow là cái lưu lượng dòng khí chạy vô. Ta phải biết các cái đường biểu diễn này, hiểu được hình dạng nó như thế nào, tính chất cái nó như thế nào, để mà khi mình quan sát vô thì mình sẽ biết là nó có cái trục trặc gì ở bệnh nhân, mình biết mình điều chỉnh. Nên cái việc tìm hiểu thấu đáo cái tính chất của cái đường biểu diễn này, tại sao nó có những cái chi tiết như thế này, thì điều đó là điều giúp mà mình đánh giá cái tình trạng mà cái máy thở nó đang hoạt động thế nào, và tình trạng bệnh nhân nó tương tác với cái máy thở như thế nào. Đó là điều rất quan trọng. Thì ở đây đã thấy là cái flow này như nãy mình nói rồi,
thì mình chỉnh thì nó từ bệnh nhân đang tình trạng thở ra cuối kỳ thở ra, bệnh nhân không có thở nữa, tạm thời ngưng, không có thở thì không có dòng khí nào hết. Hít vào một cái thì cái máy nó sẽ tạo một cái luồng khí có lưu lượng là mức độ này, thì nó giọt lên cái lưu lượng nó giọt lên đây và nó bơm thì cuối kỳ thở ra, đến kỳ thở ra thì nó không bơm theo chiều đó nữa, nó giảm cái chiều bơm, nó không bơm nữa, và đồng thời đó là cái dòng khí đó nó bị thổi ngược lại, cho nên cái chiều nó đi xuống, rồi cuối cùng thì nó cũng phải trở về, nó là âm, cái dòng khí nó đi ngược lại, rồi thì nó cũng sẽ phải trở về lúc bệnh nhân thở ra đó, khí ngược lại là từ bệnh nhân đi ra ngoài. Hồi nãy thì mình từ ngoài vô bệnh nhân thì mình được bệnh nhân đi lên, nhưng mà khi mà bệnh nhân thở ra thì từ bên trong bệnh nhân đi ra ngoài, cho nên cái lưu lượng nó có cái dấu âm, rồi nó ra ngoài thì nó ra ngoài thì cái luồng khí ra ngoài từ cái lưu lượng giảm dần đến lúc nó hết cái kỳ thở ra là như vậy. Và tương ứng với cái này thì ta thấy là cái áp suất, cái đường cong áp suất này, thì nếu các bạn nào mà theo dõi cái bài bypass thì mình thấy nó cũng tương tự như cái bài bypass, là cuối kỳ thở ra đến khi hít vào thì bệnh nhân hít vô một cái thì cái áp suất trong lồng ngực nó hơi giảm chút xíu, cho nên cái máy nó biết liền cho nó mới thổi ra, nó thổi ra thì nó sẽ tăng áp suất lên, nó thổi ra thì khi mà đầy đủ rồi thì bệnh nhân bắt đầu thở ra, thì máy nó biết là bệnh nhân khi thở ra thì cái phổi nó thung lại, thì nó tạo một cái áp suất hơi lớn chút xíu, thì máy nó biết, nó sẽ tắt, nó không có vội thổi nữa, thì cái áp suất nó giảm dần tiếp tục nó diễn ra. Đó, thì cái khoảng thời gian này là khoảng thời gian thở ra, và có thể là thời gian tạm ngưng, không có di chuyển vào dòng khí nữa, là ở chỗ này áp suất nó không có. Đó, chỗ này không có di chuyển dòng khí nữa thì không có áp suất. Đó, và cái việc tiếp tục diễn ra như vậy. Thì ở đây ta thấy là cái AC mode này đó, thì nếu mình chỉnh là cái nhịp thở là 15 nhịp trong 1 phút, 15 nhịp trong 1 phút, thì có nghĩa là cứ 4 giây thì nó phải có một nhịp. Thì ta thấy ở đây đó là cái đường biểu diễn của cái thằng này, ta vẽ lại ở đây thì ta thấy đây hít vào, thở ra tới đây thôi, còn khoảng này là khoảng ngưng, không có thở gì hết. Đó, rồi hít vào thở ra, nó đi ngưng, không có thở gì hết. Đó, thì có một khoảng trống, phải không? Có khoảng trống như thế này. Thì bây giờ đó ta xét cái trường hợp mà nãy tôi có nói qua đó, là nó cho cái nhịp thở ra nó cái nhịp hít vào nó chậm quá, gây cái tình trạng gọi là air trapping như thế này. Là đây là cái đường diễn, cái lưu lượng khí chạy vô trong cái phổi, từ cái máy chạy vô phổi và từ phổi thoát ra. Thì đây, lúc mà bệnh nhân hít vào thì cái lưu lượng nó tăng lên, và nó giữ vậy để nó bơm theo cái lưu lượng này, rồi sau khi bệnh nhân hít vào xong rồi thở ra thì cái luồng khí nó sẽ đi vào, luồng khí đi vào nó sẽ bị tắt đi, nó không có thổi vô nữa. Đó, thì cái luồng khí đi vào nó sẽ giảm xuống, nó tắt, không có lưu lượng, không có dòng khí, thì để cho khí ở trong bệnh nhân nó thở ra. Bệnh nhân thở ra là do cái lồng ngực nó xẹp xuống. Đó, lồng ngực nãy bị căng ra, nó là cái động tác do cái máy thổi phình ra. Bây giờ máy thổi nó ngưng thì cái lồng ngực giống như cái bong bóng, nó phình ra vậy thì nó sẽ tự động thung lại thì sẽ có cái luồng khí đi ngược chiều với cái luồng nãy. Đó, cho nên cái dòng khí nó chạy ngược trở lại, thổi ra nhanh và nó từ từ nó giảm, dòng khí nó từ từ nó giảm dần như cái bong bóng mình thổi ra, từ từ lúc đầu nó nhanh, cái từ từ xẹp không? Thì thường đó thì mình thấy là nó xẹp đến lúc xẹp hết là cái đường chấm chấm nè, xẹp hết. Nhưng mà nếu mà cái kỳ thì thở ra này nó chậm quá, nó không kịp, nó chưa có thở ra hết, mà nó còn khí trong rỗng, mà ta phải kế tiếp phát ra một cái nhịp nữa, cái máy nó tiếp tục nó bơm một lần nữa chu kỳ kế tiếp,
Thì như vậy thì khí thở ra nó còn dư ở đây, nó còn dư ở đây chưa thở ra hết thì nó đã có dòng khí nó bơm vô rồi, nó bơm vô tiếp rồi. Thì nếu bơm vô tiếp vậy thì nó sẽ cái khí còn lại trong phổi nãy chưa thở ra hết nó sẽ dội vô, nó gọi là cái air trapping đó, và nó sẽ diễn ra tiếp tục vậy. Thì cái này nó tạo ra một cái nghẹt cái luồng khí ở trong cái không khí nó bị nghẹt trong, và đương nhiên nó sẽ tạo ra cái gọi là cái PIP, tại vì nó còn cái luồng khí ở trong. Thì cái PIP đó nó gọi là cái internal PIP. Hồi nãy mình nói cái PIP ở nào giờ mình nói cái PIP đó là cái external PIP, do cái máy thổi ra hoặc là do cái máy nó kèm lại đó. Thì cái PIP này nó gọi là internal PIP, hay nó còn gọi là auto PIP đó, hay là còn gọi là dynamic hyperinflation, hay là còn gọi là breath stacking đó. Thì cái nguy hiểm của cái này là nó sẽ làm giảm cái venous return đó, và nó sẽ làm cho cái hệ thống huyết động mạch nó bị rối loạn, nó gọi là hemodynamic instability. Cho nên ta phải quan sát đường bệnh diễn, quan sát bệnh diễn ta thấy như thế này là ta biết rồi. Nên cái chuyện mà tìm hiểu cái đường bệnh diễn, coi cái đường bệnh diễn như thế nào, đó là cũng là cái điều quan trọng khi mà ta sử dụng cái máy thở. Đó là tôi nói nãy, đó là cái AC volume targeted mode. Còn cái loại thứ hai là trong cái AC assist control mode, đó là cái AC pressure targeted mode. Thì cái loại này đó thì nó chọn áp suất, mình cài đặt là hồi nãy mình cài đặt cái thể tích, máy nó sẽ thổi vô trong phổi một cái thể tích nào đó mình chọn, ví dụ như 500 ml khí một lần nó bơm vô. Còn cái này ta chọn sao cho cái máy nó sẽ thổi vô đến khi nào nó đạt được cái áp suất nào đó, ví dụ 20 cm nước thì máy nó ngưng, nó cho thở ra. Đó là như vậy là cái pressure targeted mode. Thì nếu mà ta chọn cái mode như thế này thì cái áp suất là cái hằng số, tức là ta chọn ví dụ như ta chọn là 20 cm nước thì cái tải volume nó sẽ là biến số. Nó thay đổi tùy theo cái compliance. Ví dụ cái phổi mà nó dễ giãn ra, giống như cái bong bóng mà nó mỏng chẳng hạn, thì ta thổi cái áp suất đó thì bong bóng bự, nó to ra hơn là nếu mà cái bong bóng nó cứng, nó dày, cái cao su nó dày, thì nếu ta thổi vô thì ta sẽ chỉ tạo ra được một cái áp suất, cái thể tích nhỏ thôi, là cái áp suất nó đã đạt rồi đó. Thì nó thay đổi tùy theo compliance của phổi, hay là tùy theo cái airway resistance. Nếu airway resistance mà lớn, sự cản trở của cái đường dẫn khí nó nhiều thì nó sẽ làm tăng áp suất lên, và cái lượng khí vô cái tidal volume nó sẽ giảm đi. Nhược điểm là cái thể tích khí bệnh nhân nhận vào thay đổi khi thay đổi công ty anh của phổi hay kháng lực của đường dẫn khí, như tôi mới vừa nói. Ví dụ như ta thấy là nếu bệnh nhân cắn cái máy, cái gọi là cái ET tube, tức là endotracheal tube, tức là cái ống nội khí quản đó, bệnh nhân cắn cái ống đó cho nó xẹp xuống, hay là khi chất nhầy nó đóng vô cái chỗ ống đó, thì cái đường dẫn khí nó bị nghẹt rồi, nó có kháng lực cao rồi. Như vậy thì nếu mà ta dùng cái phương pháp này thì ta sẽ đưa vào một lượng khí nó sẽ bị sụt giảm đi. Ngược lại, nếu compliance của hệ thống thình lình tăng lên, như khi các phế nang và các sợi đàn hồi quanh phế nang nó vỡ ra, ví dụ trong bệnh emphysema chẳng hạn, thì cái tidal volume nó sẽ gia tăng đáng kể. Đây là trường hợp của cái bong bóng mà nó mềm quá, nó mỏng quá, mình thổi vô cái áp suất đó thì nó phình ra quá lớn. Vì thế cái bác sĩ hay chọn cái volume targeted AC mode. Thì cái này thì ít được bác sĩ ưa chuộng hơn là cái phương pháp cái mode volume targeted AC mode. Rồi bây giờ ta nói đến cái mode thứ hai. Mode thứ nhất là cái AC mode. Mode thứ hai là cái gọi là SIMV, tức là thông khí đồng thời tự phát và cưỡng bức. Thông khí đồng thời là synchronized, intermittent là tự phát, và mandatory là cưỡng bức. Thì ở đây ta so sánh cái AC mode hồi nãy mình nói đây. Mình cho hít vào thở ra, đúng chưa? Hít vào thở ra thì mình cài đặt là đó là 15 nhịp trong phút, thì nó hít vào thở ra rồi nó ngưng.
đến 4 giây sau thì hít vào thở ra, máy nó phát động như vậy. Thì giả sử như là mình cài đặt là 15 nhịp trong phút, nhưng mà mới cái tới đây thôi, đáng lẽ tới 4 giây sau thì máy nó sẽ phát động cái để mà tạo cái nhịp là 15 nhịp phút, thì mới có 2 giây sau thôi. 2 giây sau thôi thì thấy bệnh nhân trốn hít vào thì máy nó biết ngay, nó đo cái áp suất, mình sẽ biết ngay, thì nó sẽ trợ giúp bệnh nhân hít vào rồi thở ra, rồi sau đó thì máy nó sẽ tiếp tục nó hoạt động. Đó. Thì cái đó là cái AC mode, assist control. Nhiều trường hợp này là assist thì nó bơm như phụ thêm. Còn cái CMV mode thì nếu mà ở đây bệnh nhân chớm thở thì nó để cho bệnh nhân tự thở đi, tự thở, máy không có tác động gì hết. Gọi là between ventilator deliver breath, the patient can breathe spontaneously with no assistance from the ventilator. Thì cái này như vậy thì bệnh nhân nó cho bệnh nhân tự phát đi, để mà cho bệnh nhân hoạt động cái phổi đi. Chứ trường hợp mình trợ giúp không thì cái phổi nó không có tự động, nó thì nó sẽ yếu dần dần, giống như mình không tập thể dục, cơ mình bị yếu đi, thì cái này nó cho cái phổi tập thể dục để mà nó giảm cái gọi là muscle atrophy, giảm teo các cái cơ hô hấp. Nhưng cho bệnh nhân thở trong vài ba ngày hay là cả tuần lễ, thì một lát sau thì buông ra, bệnh nhân tự thở được. Thì đó là cái ý đồ của cái người phát minh ra cái phương pháp thở CVD này. Ta nên nhớ là cái động tác thở ra mà nếu mà thở ra trong cái CMV này đó, thì tự thở ra thì không phải giống như bình thường mình hít mình thở ra thì thở ra thông thả, cái miệng mình trống không có cái gì hết. Còn này nó phải thở ra cái ống, một cái ống có những kháng lực của cái ống, rồi thở ra như thế này, thì nó thở ra qua cái vào này nữa. Thành ra cái động tác mà thở ra trong cái người bị thở máy mà theo cái chế độ CMV đó thì nó khó khăn hơn là thở bình thường. Và cái phương pháp CMV này thì chỉ dùng cho bệnh nhân tự thở được, chứ nếu bây giờ có những bệnh nhân mà mình thấy là mình sẽ phải dùng cái thuốc liệt cơ để cho máy điều khiển hoàn toàn. Ở sau này ta sẽ thấy là có những cái trường hợp mà cái máy thở khi dùng đó, ta phải cho bệnh nhân dùng cái phương pháp là cho bệnh nhân an thần, cho thuốc an thần, và đồng thời cho thuốc liệt cơ để máy nó hoàn toàn khống chế bệnh nhân, thì ta không dùng phương pháp này. Tóm tắt, thở máy và phối hợp với nội khí quản thì hay được sử dụng khi có chống chỉ định dùng cái phương pháp như đã nói trên. Thở máy với nhiều mốt thở có thể đáp ứng yêu cầu của bệnh nhân tốt hơn là cái máy bypass. Ta sẽ thấy có nhiều mốt, và như vậy thì nó sẽ đáp ứng với yêu cầu bệnh nhân tốt hơn. Nhưng mà khi điều kiện kinh tế thiếu thốn, có thể dùng máy bypass để kết hợp với đặt ống nội khí quản, vì máy bypass rẻ tiền hơn. Đó, thì có người đề nghị là nếu không có cái máy thở thì đặt nội khí quản đi, đặt nội khí quản. Tại vì cái máy thở ở máy bypass này nó có cái mask thì nó cũng không tin cậy, cho nên bây giờ đặt cái ống nội khí quản, rồi không có máy thở thì đi dùng cái bypass gắn vô thì nó rẻ tiền hơn. Và còn nhiều vấn đề liên quan đến máy thở nữa. Tôi nói như vậy là tôi nói những điểm chính thôi, nhưng còn nhiều vấn đề liên quan đến máy thở, như cách điều chỉnh thông số của máy thở theo kết quả ABG, rồi cái hiện tượng thở chổi với máy thở, nó gọi là bucking the ventilator. Bệnh nhân gắn cái máy thở vô, bệnh nhân chịu không nổi, bệnh nhân cứ thở chổi với máy thở thôi. Đó thì lúc bấy giờ tôi phải dùng các thuốc cho liệt cơ, rồi thuốc an thận. Thì các thứ thuốc đó được dùng như thế nào ở chỗ bệnh viện tôi, chỗ phòng cấp cứu hay là ICU, nó sử dụng những thuốc này là những thuốc nào và dùng như thế nào, thì tôi sẽ hy vọng có thể tôi sẽ giải thích những cái phần đó ở cái bài tường trình kế tiếp. Bây giờ thì cái bài giải thích của tôi đã chấm dứt. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.